Trời mưa gió nha. Mưa đang mưa rất là to. Mưa gió ra ra đồng là bắt được mớ tôm bay. Đây là tôm bay nhá, rất ngon. Đấy. Vừa rồi là cho cả lá chanh vào nữa, rất là thơm, mùi thơm sực. Dậy mùi quá. Đấy. Tôm rất là ngon, ăn thử xem nào. Bùi quá, rất là bùi. Rất là ngon. Ấy, khói bốc lên nghi ngút. Khói bốc lên nghi ngút. Ăn thử. Ăn thử. Ngon quá. Đấy, cho ra đĩa. Cào lên, cao lên nữa. Cho ra đĩa. Ngon chưa? Quá ngon luôn anh em ạ. Đấy, quá ngon luôn. Ngon chưa? Đấy. Rất là ngon nhá. Đây, ăn thử chấu chấu. Đây là có nơi gọi là chấu chấu, nhưng quê mình hay gọi là tôm bay. Cái con tôm với biết bay. Ngon quá. Đấy, để cho chai.